vài lít thôi ha. Khu vườn Lễ Thật xin chào các bạn. Một ngày mới tốt lành. Mình đang đứng trên cái cây xanh. Cây này là cây xanh mà những video vlog trước mình có chia sẻ với các bạn là khu còn nhiều rừng ở trong vườn đó. Thì các bạn biết cái cây nó bị ngã đổ bởi đầu mùa mưa đó. Và bây giờ mình thấy là cần phải cắt nó dọn nó gọn hơn một chút nữa để lấy ánh sáng cho những cây nhỏ xung quanh nó. Nên là giờ hai cha con mình đang làm đây. Những ngày trước thì mấy cái con của mình làm, bữa nay thì mình cưa những cây khác trong vườn. Bữa nay thì mình xuống mình làm luôn. Mình thấy cái cây xanh này nó hơi nó khó làm khi nó lớn rồi. Cây xanh này là loại có mũ, nó khỏe lắm. Và nếu như mà mình không có dọn nó thì nó sẽ không chết, mà nó nằm đây và nó phát triển tiếp nữa thì nó sẽ tùm cái chỗ này và nó ảnh hưởng tới những cái cây nhỏ mình vẫn còn nhỏ xung quanh ở đây. Nên bây giờ mình cưa cắt ha, các bạn xem qua mình cưa một cái cành cây như thế nào và xem qua cái hoàn cảnh mình đang làm ha. Và sau đó mình lại sẽ tiếp tục làm, mình chia sẻ với các bạn một chút. Các bạn nhìn thấy những cái cây mà leo lên trên nó không? Những trái đó đều ăn được đó các bạn, nhưng mà nó không có đặc biệt thôi. Nhưng mà nó đẹp, chủ yếu là nó đẹp các bạn. Và nó ngọt ít nhưng mà nó cũng chát, cũng khá chát. Cũng chát tương đối, nên là nó chỉ có cái vỏ thôi. Mình cũng không biết là cây gì. Dây leo nó lên trái đẹp các bạn. Nó leo lên hết cây xanh như vậy đó các bạn. Và đây là những cái vết cắt này. Đây mình mới vừa cắt xong cái chỗ này. Cây nó ngã xuống. Bữa hôm qua thì nó chưa ngã, bây giờ mình cắt xuống và con của mình đang tỉa những cái cành nhỏ phía dưới. Sau khi tỉa ra hết rồi thì lôi nó ra khỏi cái khu này. Không biết có cái cây nhỏ nào nằm bên dưới không. Hình như có một cái cây nhỏ nữa đó. Cứ lôi ra rồi mới thấy được các bạn. Thì phải lôi nó ra hết rồi để nó gọn gàng. Ngay chỗ này là đường đi các bạn, nên là không dọn là không được. Nó như vậy đó. Và để cưa hết cái cây này chắc nghĩ là dọn cho nó gọn gàng chắc cũng phải hết buổi sáng các bạn. Buổi sáng mới làm việc rất là siêng năng cần mẫn các bạn. Đây là những cái cành đã cắt này. Và ở dưới kia là suối. Ở đây giờ nó còn những cành to lắm bạn. Chút nữa sẽ phải lấy đây là cái cành cửa thân nó. Ở đây nó còn có dây lan rừng nè. Lá ở rừng cái gì cũng phát triển tốt mạnh hết các bạn. Ở thành phố lá nhỏ xíu các bạn ha. Trong vườn trong rừng thì lá thật là to. Mình nghe tiếng động ở trên cây. Mấy cái dây leo nó đứt thôi các bạn. Nhưng mà khi nghe tiếng động khi bạn đứng trên cây hay là trong vườn thì bạn phải theo dõi, vì không biết là con gì nên mình phải theo dõi để mình biết, mình xử lý cho phù hợp. Ở sau đó mình có cắt rồi đó các bạn. Bây giờ vẫn còn những cái cành rất lớn như thế này đây, đặc biệt là cành này các bạn này, rất là lớn. Cái này thì mình phải lấy, mình cưa xong một ít khoảng nửa, xong đó mình sẽ lấy cái rìu mình chặt nó. Thì làm vườn rừng vậy đó các bạn. Có nhiều người họ nghĩ ui nhìn thấy ha, làm vườn rừng mệt quá, không có sức sao làm vườn, đúng không các bạn? Thì thường thì chúng ta hay nghĩ vậy, làm cái gì chúng ta phải có sức mới làm được. Nhưng mà đó là một cái cách suy nghĩ thông thường các bạn. Suy nghĩ đúng hơn là mình sẽ làm và rồi mình sẽ có sức khỏe. Khi mình chưa biết thì mình bắt đầu làm rồi mình mới biết, rồi mình mới giỏi hơn, rồi mình mới trở thành xuất sắc. Cũng vậy, khi các bạn không có sức khỏe thì các bạn nên làm vườn nha. Nói câu này nghe rất là vui ha. Không có sức khỏe thì nên làm vườn, vì khi các bạn làm vườn thì các bạn sẽ khỏe hơn mỗi ngày. Ngày trước khi mình mới mua cái khu vườn này đó, mình đi từ trên đỉnh dốc xuống ha, là mình đã thấy nó dài thăm thẳm rồi. Vì khu vườn này cỡ khoảng 3 hecta, nhưng mà nó lại làm cái đồi, hay gọi là cái núi cũng được, mà cái đồi cũng được. Nó giữa đồi và giữa núi đó, nó lớn như vậy đó, nó lưng chừng ở giữa như vậy. Mình đi từ trên xuống dưới xong, mình coi đất xong, mình đi lên thì mình đi xuống dưới thì băng. Người dẫn mình đi coi đất là họ đi theo đuối luôn, hăm hở với bạn coi đất mà. Và nhưng mà khi mình đi lên rồi thì họ đi lên băng. Còn mình thì bò lên đến nơi cái chân của mình giống như muốn rớt luôn đó các bạn. Là cảm giác giống như là nó muốn rớt ra đó các bạn, nó rời ra đó các bạn. và mình tự nhắc nhở bản thân của mình là tại vì lâu này mình đâu có đi như vậy đâu. Mình chủ yếu là làm việc, mình ngồi trên xe mình di chuyển, hay là mình ngồi một chỗ mình giảng dạy, hay mình đi tới đi lui trong cái phòng nhỏ xíu, không gian hẹp thôi. Rồi mà lâu quá rồi, cái đợt đó
cũng với vừa qua Covid được chắc khoảng 1 năm hả ta, 5 rưỡi gì, thì cũng chẳng đi đâu nhiều. Và nên là mình nhắc mình rằng không, cứ đi từ từ rồi nó sẽ quen, đến ngày rồi mình đi nó bình thường thôi, do lâu ngày như vậy. Và cảm giác lúc đó chân mình muốn rớt ra luôn đó các bạn. Và khi mình mua cái vườn xong đó các bạn, bắt đầu mình làm thì mình đi lên đi xuống, thì những cái ngày đầu của mình là chỉ cần đi xuống ha thì không sao, nhưng mà đi lên là phải cố gắng, rồi đi nửa chừng á thì nghỉ, vì mình vừa làm việc nữa mà chứ đâu phải chỉ đi không đâu, nên là nó mệt. Đi lên giữa chừng mình phải đứng mình nghỉ, xong cái mình đi lên khúc nữa mình đứng mình nghỉ, cái mình đi lên khúc nữa cái nó mừng lên tới nơi rồi. Nó giống như là mừng khi mà còn nhỏ đó, mà người thân đi chợ về mà mua cho một bịch chè vậy đó các bạn, giữa trời nắng trưa hè mà được đem về bịch nước mía hay bịch chè đó các bạn. Ô, nó mừng vì lên đến nơi rồi. Xong rồi cái nghĩ đến xuống mà thì cũng phải làm việc, cũng phải chạy xuống, có những anh chị em giúp đỡ nên mình phải đi theo, rồi mình cũng chỉ mọi người phải làm như thế nào theo cái ý của mình, theo cái hiểu biết, cái sắp xếp của khu vườn của mình. Thì mình lại đi xuống, rồi mình đâu phải đi thẳng hơi xuống đâu, đi vòng ngang qua vòng ngang lại trên đất cho đến khi đi xuống dưới, rồi đến khi mình đi lên nữa thì nó lại lặp lại cái hành trình như vậy. Và mỗi lần lên là đầu gối như muốn rớt luôn. Và sau này mỗi lần đi xuống đó các bạn thì nghĩ đến việc đi lên nó khiếp các bạn. Nhưng mà không thể nào không làm được, nên thôi kêu thì thôi, nếu mà mình đi chậm chậm thì mình cứ từ từ mà, thì mình cứ nghĩ thôi, cứ động viên như vậy. Và cho đến bây giờ thì mình có thể đi lên đi xuống khu vườn các bạn. Đi lên đi xuống bây giờ không còn là vấn đề nữa các bạn, mà làm việc luôn, nặng luôn, mệt luôn rồi thì ngồi nghỉ 5-7 phút là thế là mình đi lên thôi, nếu mà ở dưới đáy vườn. Còn trong khu vườn thì đi tới đi lui làm, nhiều khi đứng rồi mới lúc đó chân mình mới khỏe, rồi mình mới leo cây được bạn. Chứ ngày trước á mình leo lên cái cây ở nhà mình thôi, để hái mấy cái trái ở nhà đó, cây sòi thôi. Và có đôi lúc là cây nhãn nữa, mình lấy cái cầu thang, cái thang mà đứng lên đó các bạn, mà thang chữ V đó, nó có chân đứng sẵn rồi, mình chỉ bước lên như cái bậc thang thôi đó. Mà mình lên mình hái xong đó các bạn, mình gồng người mình cho khỏi rung lắc đó, mà mình lên con người mình nó rung mà cái chân mình yếu, nó trụ không được, cái làm cái thang rung ghê lắm các bạn. Mình phải kêu cái con mình giúp. Rồi sau đó mình lên mình làm, rồi mình xuống là mình choáng các bạn, chân mình nó run mà người mình nó mệt. Mình muốn chia sẻ cái hành trình như vậy để cho các bạn hiểu được rằng đừng có, và nếu như mà mình không làm vườn rừng đó thì mình còn yếu hơn nữa các bạn. Nhưng mà khi mình làm vườn đây thì bây giờ càng ngày mình càng khỏe hơn các bạn. Bây giờ mình có thể leo cây, mình có thể cưa cây, mình có thể đi lên đi xuống, và thậm chí mình có thể chạy từ ở dưới đáy vườn lên ở giữa vườn được các bạn, chạy một hơi. Vườn nhà mình cao lắm bạn, dốc cao lắm, chia ra 3 tầng, tầng trên đỉnh, tầng giữa và tầng dưới đáy vườn là 3 tầng bằng. Còn lại là khoảng từ trên xuống ở giữa là nó dốc, khoảng từ giữa xuống đáy là nó dốc. Như vậy đó, mình chia sẻ với các bạn để rồi các bạn những ai có ý định yêu thích làm vườn đó, hay là bị hiểu sai đó, là mình phải khỏe rồi mình mới làm vườn được, chứ mình sức như thế này thì mình làm vườn gì được. Mình thì khi mình mua vườn lúc đó mình chắc 42 tuổi các bạn. Đúng rồi, 42, hơn 42 tuổi. Thì bây giờ tháng 7 này mình là 44 tuổi các bạn. Thì 42 tuổi mình bắt đầu làm vườn các bạn. Mình mới làm vườn rừng, leo trèo cắt tỉa các kiểu các bạn. Thì nếu như các bạn nghĩ mình lớn tuổi thì mình có thể làm được, thì các bạn còn có thể làm tốt hơn. Nếu các bạn trẻ hơn hay là các bạn lớn tuổi hơn chút thì cũng không sao cả. Các bạn cứ làm và càng ngày các bạn sẽ khỏe hơn. Đừng nghĩ là khi mình khỏe mới làm vườn rừng nha các bạn. Mới làm vườn là hiểu biết sai rồi. Giống như là khi nào mình giỏi mình mới đi làm vậy. Thực ra thì chúng ta phải đi học xong đúng không? Chúng ta học nghề, chúng ta đi thực hành, rồi sau đó chúng ta mới giỏi chứ. Rồi chúng ta mới xin việc làm chứ. Rồi càng làm chúng ta theo năm tháng chúng ta có thêm kinh nghiệm mà chúng ta mới giỏi hơn chứ. Chứ có bao giờ mà chúng ta ở nhà rồi chúng ta chờ giỏi rồi mình mới đi làm nghề không? Không, chúng ta phải đi học từng bước, và cứ chỉ cần trung tính theo thời gian các bạn. Cũng vậy, các bạn làm vườn cũng vậy, cứ mỗi ngày làm ít thôi, không có cần phải làm nhiều. Rồi đến một ngày bạn khỏe hơn có thể làm nhiều hơn. Rồi đến một ngày mới đầu bạn đi không nổi, sau đó bạn đi, rồi bạn chạy, mới đầu bạn leo không nổi thì sau đó bạn leo. Nó như vậy đó các bạn. Mình nghĩ đến việc mà cầm cái rìu mà chặt gỗ là việc mình không nghĩ được. Mình không có nghĩ khi mà mình mua vườn đâu các bạn. Mình không nghĩ đến việc đó, nhưng mà bây giờ mình có thể làm được các bạn. Mình cưa những cái cây rất là to này nè, mà lúc trước khi mình mới nhìn thôi mình đã choáng các bạn. Mình không biết mình cưa nổi hay không, vì mình cưa tay không hả. Mình thích đơn giản nên mình không có thích phức tạp máy móc rồi lôi ra, nào là đổ xăng, nào gắn pin nè. Mình thích cái gì dụng cụ đơn giản thôi, cầm trên tay sử dụng được, cái gì handle thôi, cái gì nắm được thôi sử dụng. Nên là
mình cũng không thích máy móc nhiều. Thì giờ mấy cái cỏ mình cũng chẳng cắt nữa, nhà mình cũng phát bằng dao không à. Và mình cũng thích phát các bạn, và mình cũng muốn cái con mình phát. Mấy cái cỏ thì nguy hiểm các bạn biết rồi ha. Rồi các bạn có làm không nguy hiểm thì cũng được, nhưng mà mình thích phát để cho sức khỏe mình tăng lên nhiều hơn là mình cắt cỏ. Mình phát cỏ thì cơ tay hay lòng ngực của mình, bả vai của mình đều phát triển cả các bạn. Việc nó không nặng nhưng lặp đi lặp lại, nó giống như là exercise đó, nó giống như khi bạn tập thể hình vậy. Không cần phải tập nặng mà các bạn cứ lặp đi lặp lại cái việc đó nhiều lần thì cơ các bạn sẽ phát triển và các bạn khỏe ra. Thì mình muốn cái con mình cắt cỏ cũng vậy đó, để cho cái con mình phát triển. Vì làm vườn không phải chỉ là kinh tế không, mà làm vườn còn là hạnh phúc, là không khí sạch, là ăn đồ sạch, và còn có tăng thêm sức khỏe nữa các bạn, và cũng như là có thêm kỹ năng trong cuộc sống. Đó là cái mục đích, nên là mình chỉ muốn làm những cái công việc trong cái sức lực của mình để cho cơ thể mình nó khỏe và nó giỏi, và giảm hỗ trợ máy móc, cũng sẽ giảm hỗ trợ chi phí, và môi trường nó cũng sẽ tự nhiên hơn, đỡ độc hại, đỡ thải khí carbon, vân vân, nhiều ích lợi trong đó các bạn. Và như vậy mình chia sẻ cái cảnh mình cắt cây hôm nay ha, và cũng khích lệ những bạn hay là những anh chị lớn tuổi hay là những bạn yếu nghĩ rằng mình không làm được thì các bạn làm được các bạn. Cái chân của mình ngày xưa đó mình đưa vào trong cái bếp cam xe đạp 2 lần, mình bị may 2 lần các bạn. Rồi sau đó mình về mình thích đá banh của mình đá thì khi chưa lành nó cương mũ lên các bạn, mình phải mổ cái gót chân của mình 1 lần nữa, nên cái gót chân mình rất là yếu. Rồi sau đó trước Covid mình có ngã xe máy 1 lần, ngã cái đó nặng các bạn, ảnh hưởng đến các dây gân luôn, có nghĩa là chân mình cái chỗ dây gân nó bị mài xuống đường luôn á các bạn. Nhưng mà cảm ơn Chúa là nó chưa đứt và nó lành lại. Thì chân trái của mình yếu lắm, bao nhiêu cái tổn thương nó chỉ giòn chân trái. Nhưng mà khi mình làm vườn, và đó là lý do mà khi mình leo lên cái thang hay là mình bước xuống mình run chân luôn các bạn. Và mình thấy là cái tình trạng này là không được rồi, mình phải làm việc để mình khỏe hơn. Tại vì mình lúc đó chỉ giảng dạy chủ yếu các bạn, và ngồi trên xe di chuyển và giảng dạy, đưa đón các con đi học thế thôi. Và trước đó thì ngày xưa mình khỏe lắm, và mình thấy mình hiểu được cái ngày xưa của mình khỏe và bây giờ mình yếu, mình hiểu được. Tại vì chính mình đã từng rất khỏe nên mình hiểu được lúc mình nó yếu, nó sa sút đến mức độ nào. Thì bây giờ mình làm vườn đây thì mình bắt đầu khỏe, rất là khỏe lại các bạn. Và mình còn ao ước là đến lúc mình 60, 70 tuổi mình có thể đu từ cây này qua cây khác nữa các bạn. Mình thích như thế. Mình thích mình nhiều tuổi chứ không có già các bạn, để mình còn ích lợi thật nhiều. Và khi mình có sức khỏe mình cũng hưởng niềm vui trong cuộc sống được một cách sâu sắc hơn, một cách đầy đủ hơn. Như vậy nếu bạn yêu thích về những chia sẻ của mình trong buổi sáng hôm nay thì bạn cho mình một like ha, một yêu thích, một đăng ký kênh, và mình để rồi khi mình ra những video mới các bạn có thể theo dõi. Và cam kết của mình dành cho những video của mình đó là những gì giá trị tốt nhất có thể dành cho bạn, để giúp cho cuộc sống của bạn được tốt đẹp hơn, được vui hơn, được hạnh phúc hơn, được ý nghĩa hơn. Khu vườn Lẽ Thật xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn vào những vlog tiếp theo. Bye bye. Đây là con trai của mình nói chuyện bây giờ. Say goodbye everybody my son. Goodbye.